Bước kế tiếp thì chúng ta sẽ đi hoàn thiện cái mô hình chúng ta bằng những cái đồ nội thất ở bên trong nhà. Thì đồ nội thất ở trong nhà thì ra thì chúng ta chỉ có low family vào và chúng ta sẽ sắp xếp theo đúng ý đồ thiết kế của chúng ta là chính. Thì trong quá trình mà low family vào thì đối với thư viện mặc định của Revit thì chúng ta sẽ nhận diện một số cái nhóm đối tượng kèm theo tên gọi để sau này các bạn tìm ở trong cái thư viện mặc định nó, thứ nhất là nó dễ dàng hơn, thứ hai là các bạn sẽ hiểu hơn về cái cách mà phân loại các cái nhóm đối tượng vật dụng ở trong Revit như thế nào, để chúng ta quản lý được mô hình nó tốt hơn và đồng thời sau này đi tìm những cái thư viện ở trên mạng chúng ta lưu trữ nó cũng dễ dàng hơn nữa. Thì về mặt cơ bản thì cách làm nó sẽ như sau, đó là chúng ta sẽ dùng đưa các cái đồ vật dụng vào. Ví dụ như mình đang ở mặt bằng tầng 1 đây, mình muốn bố trí ở trong cái tầng 1 này là một cái khu vực này nó có một cái sofa và một cái tủ tivi kèm theo tivi ở bên trên. Thì mình cái lệnh cơ bản chúng ta dùng sẽ là lệnh component. Thì hôm trước chúng ta có model in place rồi, bây giờ chúng ta sẽ có place component để chúng ta đưa những cái vật dụng có sẵn vào. Và khi các bạn chọn cái place component thì ở trong Revit đã cung cấp sẵn cho chúng ta một số cái trang thiết bị để sẵn như thế này. Đây là Revit 2025 nha. Các bạn mà dùng Revit 2024 trở về trước thì tất nhiên là trong cái phần mà có sẵn của cái lệnh này thì nó không được nhiều như này đâu, nó chỉ có một vài cái thôi. Còn Revit 2025 thì mình thấy nó sẽ cho nhiều hơn. Chúng ta sẽ có là thang máy này, dành cho các bạn nào làm thang máy. Chúng ta có air handling unit đó để chúng ta có thể là lắp vào, rồi chúng ta sẽ có cái base cabinet để chúng ta có thể là lắp cái tủ bếp ở bên dưới vào. Chúng ta có những cái ống family ống, chúng ta có cái ghế, một cái ghế xoay này về vật dụng thôi nha. Rồi chúng ta sẽ có là những cái trang thiết bị này của bên đường ống MEP, hệ thống kỹ thuật của công trình. Chúng ta có cái mặt mặt đảo bếp, loại có bồn và loại phẳng không có bồn. Rồi chúng ta sẽ có kéo xuống bên dưới thì nó khá nhiều thứ. Ví dụ chúng ta sẽ có là cái tủ khô không, rồi chúng ta có một số thứ như là tủ chữa cháy, thậm chí là cả tủ phòng cháy chữa cháy ở đây. Rồi chúng ta có luôn cái floor drain là cái thoát nước mặt sàn phòng vệ sinh. Rồi chúng ta cũng có luôn cả những cái lỗ đục tường opening để chúng ta có thể làm các cái lỗ xuyên ở trên tường mà không có lắp khung cửa vào. Đó là những cái mà Revit 2025 để sẵn ở trong cái place component. Chúng ta có một số loại cây như thế này đó, và một cái số cái bồn rửa đó, khá là nhiều, mình thấy cũng khá là nhiều, thậm chí có cả bồn vệ sinh. Ví dụ như đây là cái bồn xí này, đây cái bồn xí, nhưng cái bồn xí này chắc là chúng ta không có dùng, tại vì cái bồn xí này là cái dạng mà cái két nước của nó là két nước trực tiếp, số trực tiếp, cho nên chúng ta không có, nếu như chúng ta không dùng chúng ta không cần lấy ra. Thì đó là những cái thứ có sẵn. Ví dụ chúng ta muốn đi tìm, ví dụ bây giờ chúng ta muốn đi tìm cái bộ sofa đi, thì chúng ta sẽ vào trong menu insert và chúng ta sẽ chọn là low family. Thì đối với lại cái trong thư viện mặc định của Revit ấy, thì bộ sofa thì các bạn có thể tìm thấy ở trong furniture, và các bạn sẽ tìm thấy ở trong cái phần sitting là cái ghế ngồi. Trong này thì các bạn có những cái loại ghế này, chúng ta về sofa thì chúng ta sẽ có những cái sofa dạng như này và các bạn sẽ load nó vào để chúng ta dùng. Ví dụ như sofa này, hoặc là các bạn cũng có thể là mò mẫm sang bên furniture system, ở trong này nó cũng có, tất nhiên là không có nhiều đâu, nó chỉ có một vài thứ cho chúng ta có thể tìm, chúng ta sử dụng. Đó là cái phần sofa. Ờ, Nếu như mà các bạn đã trong cái clip mà làm cửa đấy thì mình có hướng dẫn các bạn, giới thiệu các bạn về một cái thư viện cũng free và không cần phải đăng nhập, đó là Master Service. Và các bạn vào trang này các bạn phải tìm đến cái mục là Furniture Family. Thì trong Furniture Family thì nó sẽ có những cái thư viện để sẵn cho các bạn đây, đồng thời là có các cái bộ update này. Những cái bộ update này thì chúng ta sẽ có mẫu mã mới và đa dạng hơn. Ví dụ như chúng ta vào trong cái bộ update sofa family thì các bạn sẽ thấy là mẫu mã nó đa dạng hơn khá là nhiều. Các bạn muốn dùng cái nào thì các bạn có thể là lấy về để các bạn sử dụng. Ví dụ như trong cái bài trí này thì mình mong muốn là cái kiểu dạng dạng như này, thì các bạn có thể là chẳng hạn như các bạn có thể lấy cái bộ như thế này đi, đây cái bộ sofa bed như này, và chúng ta sẽ bấm vào cái nút download. Rồi chúng ta sẽ đưa nó về trong một cái thư mục Revit. Sau đó chúng ta bấm save nó lại.
và tiếp tục là chúng ta sẽ mở cái sofa này lên, chúng ta sẽ bấm là upgrade model. Đây là cái sofa chúng ta đang có, cũng khá là đẹp. Chúng ta sẽ load vào family vào trong cái mô hình đó, và chúng ta thả nó vô đây. Đây là cái chúng ta sẽ thả vào cái vị trí chúng ta mong muốn. Ví dụ như chúng ta thả vào cái vị trí này đó, hoặc là cái vị trí ở đây thì tùy các bạn ha. Và trong một cái đối với là một cái vật dụng chúng ta đưa vào thì cũng giống như mọi thứ khác, chúng ta cũng kiểm tra xem thử. Tại vì có những cái vật dụng chúng ta đưa vào thì nó sẽ nhận cái mặt nền làm cái mặt chuẩn. Ví dụ đây cái vật dụng này chọn tầng 1 là một cái mặt chuẩn, và đồng thời là chúng ta cũng kiểm tra một lượt ở trong cái thông số. Nhiều khi trong một cái vật dụng nó lại có cái thông số để điều chỉnh độ dài, độ ngắn của sofa. Có những cái thì không có, ví dụ như cái này nó không có nha, tất cả mọi thứ nó fit hết tất cả, thế là nó cố định hết tất cả, nó không có cho chỉnh độ dài độ ngắn. Nhưng một số cái thư viện thì lại có, thì nó là tùy thuộc vào cái thư viện chúng ta lấy về thì chúng ta sẽ có được một cái như thế này. Và trong cái mô hình của chúng ta thì hiện nay cái sofa đang nằm ở cái vị trí như thế này. Đây là trong cái mô hình mà chúng ta đang làm việc thì cái sofa nó sẽ nằm ở vị trí như thế này. Chúng ta có thể là vừa kết hợp giữa cái khung nhìn 3D kết hợp với lại việc là chúng ta mở cái khung nhìn 2D, chúng ta bố trí vật dụng cho nó nhìn, nó quan sát cho nó tăng thêm phần trực quan, sinh động ha. Tương tự như vậy thì mình sẽ đi vào trong cái này, mình sẽ đi tìm tiếp một số thứ. Ví dụ như chúng ta muốn đi tìm ngoài sofa ra, chúng ta muốn đi tìm các cái bàn, các cái cho cái khu vực ngồi uống trà, uống nước của chúng ta trong phòng khách thì chúng ta có thể là search vào đây. Hoặc là các bạn cũng có thể search vào trong các thư viện update, ví dụ một cái thư viện IKEA Furniture Family ở đây cũng được. Nếu như bạn nào mà có về thiết kế về nội thất, quan tâm thiết kế nội thất thì bạn cũng biết IKEA nó là cái gì. Thì chúng ta có thể là có những cái mẫu bàn trà, bàn cà phê ở đây. Ví dụ như mình lấy cái bàn này ha, download về saver, chúng ta sẽ lại tiếp tục làm những cái câu chuyện như ban nãy, upgrade model, và chúng ta thả vào bên trong cái mô hình của chúng ta. Đây, sẽ thả vào đúng cái vị trí như này. Tất nhiên là các bạn cũng có thể là bấm space giống như cái cửa thôi để các bạn đảo hướng các cái hướng của nó. Đối với lại các cái thư viện về vật dụng như bàn ghế, ở trong cái menu insert low family chúng ta có thể vào trong cái phần furniture. Nếu như các bạn muốn làm cái giường ngủ thì chúng ta sẽ nằm trong cái mục furniture ở đây, và chúng ta sẽ vào trong cái phần bed này. Thì trong cái phần bed mặc định của Revit thì nó có cái giường đôi này, nó có cái giường đơn này, rồi nó có cái giường theo cái kiểu là giường tiêu chuẩn bình thường như này. Các bạn chỉnh thành giường đôi, giường đơn gì cũng được, hoặc là các bạn có cái giường hospital là giường bệnh, và đồng thời có cái giường tầng nha, nếu các bạn muốn làm giường tầng. Như vậy trong trường hợp này mình lấy thử cái đường base box này ra nhé. Thì mình sẽ dùng cái lệnh là cm, lệnh tắt của place component đó là cm. Vậy chúng ta sẽ chỉnh vào cái vị trí này, chúng ta xem thử. Ví dụ ở trên này cái giường ngủ nó quay ở cái hướng này thì các bạn có thể là bấm space để nó quay lại. Đối với lại cái giường này thì hiện nay chúng ta có thể chỉnh được cái kích thước của nó. Ví dụ đây là cái nó khác với cái sofa này ta đưa vào. Ví dụ như ở đây nó đang là tầng 1 nha, và cái kích thước của nó là 1346 x 1880. Nếu như các bạn muốn có một cái giường mà nó double và chiều rộng nó rộng hơn, ví dụ như chúng ta sẽ có chiều rộng là 18, thì tổng chiều rộng giường rồi sau khi chỉnh là chiều rộng nệm là 1m8 thì cái chiều rộng giường tổng cộng là khoảng 1880, rồi cộng thêm hai cái tấm ở hai bên giường đấy, nên là sẽ đánh vào đây là 1880. Chúng ta bấm ok thì chúng ta sẽ có một cái giường nó rộng hơn theo đúng kích thước mà các bạn mong muốn như thế này. Thì đây là cái minh họa cho việc là một cái đồ vật dụng các bạn có thể kiểm tra xem mà nếu như được điều chỉnh kích thước thì các bạn cứ điều chỉnh kích thước cho nó hợp lý. Và cái category của nó là cái chủng loại của nó là cái furniture này đây nha. Rồi đối với trong cái trang thiết bị của cái phòng vệ sinh, chúng ta sẽ có ở đây, chúng ta có hai phòng vệ sinh, một phòng như thế này và một phòng bên này có tắm rồi này kia. Thì các bạn đối với phòng vệ sinh, thiết bị phòng vệ sinh thì thiết bị đó ở trong cái menu insert và trong cái low family này thì chúng ta sẽ tìm các cái family này nó không nằm ở trong cái mục furniture mà thiết bị vệ sinh ở trong phòng vệ sinh đấy, thì thông thường nó sẽ xếp vào trong cái nhóm gọi là plumbing, nó dùng cái từ thuật ngữ plumbing.
Và cái từ này thì các bạn vào trong này nó có 2 thư mục, thì các bạn tìm vào trong thư mục nào cũng được. Ví dụ như các bạn tìm vào trong thư mục Architectural, rồi các bạn lại tiếp tục đi mò mẫm vào trong các thư mục nào nó có đồ các bạn cần cũng được hết, chứ không cần phải nhớ kỹ là phải vào đâu nha. Ví dụ như vào Equipment các bạn bấm không thấy có, thì các bạn lại up ra và các bạn sẽ vào trong phần Filter. Filter lại chia ra này, nó có Drain là thoát nước sàn, Drinking Fountain là máy lọc nước, nó có Shower là tắm, nó có Sink, nó có Urinary, nó có Water Closet. Chúng ta có thể vào trong Water Closet thì chúng ta sẽ có những cái như là cái bồn xí nó nằm ở đây. Đây là những cái bồn xí. Những cái mà bồn xí dạng 2D ấy, thì nó chỉ hiển thị trên mặt bằng thôi, trong mô hình 3D nó không có. Chỉ khi nào mà các bạn thiệt ra các bạn làm concept và các bạn muốn cái file các bạn nhẹ thì các bạn mới nên dùng cái 2D này, còn không nếu như cái cấu hình cái máy các bạn tốt và cái dự án các bạn không quá to, các bạn cứ dùng hết 3D nhé, tại vì chúng ta sẽ có luôn cả cái sau này chúng ta làm các cái công tác triển khai kỹ thuật, chúng ta có sẵn cái trang thiết bị tốt hơn. Ở đây thì mình sẽ chọn cái vùng xí 3D này nha. Và nếu như các bạn không muốn dùng cái này thì các bạn có thể up ra bên ngoài một chút xíu, vẫn trong plumbing, cái phần MEP này và trong cái phần filter này nó cũng có thêm một đống nữa, water closet đây, và chúng ta có thêm các cái bồn xí. Tất nhiên là cái thiết bị bên này á thì nó khác cái bên kia một cái là về mặt cấu trúc thì nó có thêm các cái điểm kết nối về hệ thống nước dành cho nếu như sau này các bạn làm dự án các bạn muốn kết nối về các kỹ sư MEP để làm đường ống thì nó sẽ tiện hơn. Còn đối với chúng ta ở đây ở mức độ cơ bản thì chúng ta chỉ quan tâm đến phần hình học 3D của nó, thì các bạn có thể là chỉ cần là quan tâm đến cái phần mẫu mã của nó là được. Thì đó là cái câu chuyện của đây. Ví dụ như mình lấy cái mẫu này, mình thấy cái mẫu này nó gọn gàng hơn cái mẫu tròn tròn nãy thì mình dùng thôi đó, và mình sẽ override existing version, và sau đó thì mình lại dùng cái lệnh cm. Cm xong thì mình sẽ dùng cái tên của nó ban nãy là nó là closet, water closet. Thì mình có thể là dùng cái này, ví dụ như ở đây mình sẽ đưa nó vô đây, ví dụ như này, mình sẽ đưa nó vào đúng cái vị trí mình mong muốn, ví dụ như là cái vị trí này. Đây là cái bồn xí mình mới lấy vào từ trong cái thư viện, và các bạn cũng có thể là xem thử là nó đang là như thế nào nha. Đây là cái mà chúng ta vừa mới thảy vào ở bên trong cái mô hình của chúng ta. Tất nhiên là các bạn muốn có những cái mẫu mã mà nó ưng ý các bạn hơn thì các bạn có thể là lại tiếp tục chúng ta đi vào trong cái trang này, hoặc là những cái trang mà nó giới thiệu ở trong cái phần vẽ cửa, và các bạn sẽ tìm. Ví dụ như chúng ta tìm vào cái này, nó sẽ nằm ở trong cái mục là bathroom furniture hoặc and sanitary, thì các bạn sẽ thấy là có rất là nhiều thứ chúng ta có thể sử dụng. Có cả những cái bồn xí và nó có sẵn tay nắm dành cho phòng vệ sinh của người khuyết tật, có cả bồn tắm này kia, các bạn tìm nó cũng khá là trực quan sinh động. Bây giờ mình thích một cái sink model, tức là một cái bồn rửa cái kiểu như thế này, thì mình download nó về, đằng nào mình cũng đang cần đi tìm đúng không. Rồi mình thích một cái bồn, đây là những cái bồn xí dạng âm tường ha, mình thích cái bồn xí dạng cái mẫu mã nó dạng như thế này, thì các bạn có thể là download về để các bạn có thể sử dụng. Đây, và chúng ta sẽ bật hai cái này lên. Và chúng ta sẽ load into project, chúng ta sẽ thả vào đây. Ví dụ như đây, chỗ này chúng ta sẽ có một cái bồn rửa theo giống như là trong thiết kế. Và tất nhiên là chúng ta cảm thấy nó bị cấn thì chúng ta có thể là kiểm tra xem là trong cái này nó cho phép chúng ta là thay đổi được cái chiều dài, chiều rộng hay không. Ví dụ ở trong này mình thấy có thì mình có thể thay đổi, ví dụ như là shape length, shape depth thì chắc là cái chiều này mình muốn cái chiều này nó vào khoảng là 450 thôi, còn cái chiều này mình muốn nó là 800 chẳng hạn như thế, thì mình có thể thử thay đổi vào để xem nó biến đổi như nào. Và đây là đúng ý của mình rồi thì mình có thể thay đổi nó vào đây. Và mình cũng có thể là kiểm tra thử xem là cái câu chuyện nó đang lắp vào đâu. Ví dụ như nó đang lắp vào đây thì mình kiểm tra lại thông số nhé. Thông số nó là tầng 1 âm 50, tại vì nó nhận cái sàn vệ sinh này làm chuẩn. Bây giờ thông thường những cái này nó sẽ lắp cách sàn là nó sẽ lắp cách sàn khoảng 850, như vậy thì mình có thể thay đổi một trong hai con số này. Ví dụ một trong hai con số này mình thay đổi là được, ví dụ như là mình thay đổi đây là 850 nhé. Thì nó sẽ như thế này. Vì cái này bây giờ cái này nhà này đang là cái host cho cái này, thì chúng ta sẽ có một cái bồn xí nó nằm, xin lỗi, cái bồn rửa mặt nó nằm ngay đúng cái vị trí người ta mong muốn. Tương tự như vậy thì nếu như ta muốn thay đổi cái mẫu mã của cái vệ sinh này, chúng ta có thể thay đổi tiếp. Edit type,
Ngoài ra thì nó có cái tab hay tab là cái vòi nước. Cái này cao độ vòi nước bạn muốn cao hơn thì các bạn sẽ chỉnh vào trong cái tab hay này. Sound thickness là cái độ dày của cái tấm này nó đang là 30, nếu các bạn muốn thay đổi thì các bạn cũng có thể chỉnh sửa được đối với lại cái thư viện này. Trong trường hợp này thì có vẻ như cái cửa này nó hơi to thì chúng ta có thể là thay đổi. Chúng ta có thể đối với kích thước chúng ta yêu cầu như thế này, nhưng mà cái cửa đang bị cấn thì các bạn có thể thay đổi sang là các bạn edit cái cửa này, các bạn duplicate, các bạn sẽ cho nó trở thành cái cửa nhỏ hơn đi. 750. Hài hòa tất cả các bên, vừa mở cửa vào được mà vừa có rửa tay vệ sinh được. Và tương tự như vậy thì chúng ta sẽ đi lấy các cái, ví dụ như chúng ta đang cần một cái vòi sen tắm thì chúng ta sẽ đi vào đây, chúng ta search một cái tìm kiếm một cái vòi sen tắm, chúng ta đưa vào, thì đó là cái cách mà chúng ta sẽ làm cho cái khu vực vệ sinh. Nếu chúng ta cần nhớ cái từ khóa là plumbing fixture. Cái kế tiếp đó là chúng ta đang cần một cái máy giặt, combo máy giặt máy sấy nằm ở trong này. Thì đối với thư viện mặc định của Revit ấy, thì nằm trong menu Insert Low Family. Các bạn muốn tìm máy giặt, máy sấy, tủ lạnh các thứ thì các bạn sẽ tìm đến cái hạng mục nó nằm ở trong cái mục là Specialty Equipment như thế này. Và trong cái Specialty Equipment như thế này thì chúng ta sẽ có cái câu chuyện nó phân ra nhiều cái. Classroom, Library là dành cho vật dụng dành cho phòng học nha, thư viện, rồi Domestic là dành cho nhà ở, rồi chúng ta có thang máy, thang cuốn này kia, rồi Fire Protection là những cái thiết bị dành cho chữa cháy như tủ chữa cháy hay là các bảng hiệu Assist này kia. Chúng ta có thể vào Domestic, thì trong Domestic này nó sẽ có, thứ nhất là ở ngay ngoài nó có hai cái combo bếp mà đầy đủ full tất cả phụ kiện luôn. Cái kiểu này chắc dành cho các cái phòng trọ, căn hộ mini là chủ yếu. Còn nếu như các bạn muốn dùng những cái đồ đơn, đồ rời thì các bạn sẽ vào trong hai thư mục này. Một thư mục là high end, đồ cao cấp, và thư mục mid range là cái đồ bình thường. Thì chúng ta có thể tìm thấy ở trong này nào là bếp từ, bếp ga, máy giặt, rồi máy sấy đây, dryer, rồi máy rửa chén nữa, dishwasher. Thì chúng ta sẽ có rất nhiều tủ lạnh hai cánh đó, rồi kể cả công máy giặt mà kết hợp với việc sấy luôn, hoặc là máy giặt cửa trước thôi. Thì thiệt ra thì chúng ta chỉ quan tâm chủ yếu là về cái vấn đề là mẫu mã là chính, đúng không? Thì chúng ta có thể là chọn cái hình dáng là chính, chứ còn thiệt ra chức năng của nó là cái gì thì thông thường nó khai báo cho cái phần edit type của vật dụng là đủ. Đây chúng ta đang cần một cái kiểu giống như máy giặt thì chúng ta sẽ chọn cái này và chúng ta sẽ load vào trong dự án, và chúng ta sẽ dùng cái lệnh CM và chúng ta sẽ đưa vào. Tự như cái máy giặt nằm ở dưới cái cầu thang của tầng 1 thì chúng ta sẽ để nó nằm ở vị trí này, nó theo đúng thiết kế thì nó sẽ nằm ở đâu đó ở cái khu vực này cơ. Đây, chúng ta sẽ lui nó vào một tí. Chúng ta có thể là thường thì nằm dưới cầu thang cái này, chúng ta sẽ dùng cái lệnh BX để chúng ta là xem thử là nó đang nằm ở vị trí như nào. Đây chúng ta sẽ đưa vào, thì cái này nó đang nằm ở tầng 1 đại khái như thế không. Và chúng ta sẽ insert thêm một cái nữa, ví dụ như chúng ta sẽ low family, chúng ta sẽ insert thêm một cái dryer, tức là một cái máy sấy. Chúng ta bấm máy sấy cửa trước ha, chúng ta bấm open. Rồi chúng ta cũng CM để chúng ta cũng lấy một cái máy sấy, là cũng đặt vào đúng cái vị trí của cái máy giặt này. Đây, coi như là hai cái máy chồng lên nhau, nhưng mà vì chúng ta muốn là một cái nằm ở trên thì chúng ta sẽ chỉnh cái cao độ của nó. Ví dụ như chúng ta đặt hai cái máy chồng lên nhau như gia đình chúng ta có thể hay dùng đấy, thì chúng ta có thể tầng 1 đây chúng ta sẽ cho nó lên ví dụ như là 1000 đấy. Đây, ví dụ như hai cái máy này thì nó sẽ chồng lên nhau theo kiểu này. Nếu như các bạn muốn dự trù sau này có thêm cái hệ kệ đỡ cho hai cái này riêng nữa thì các bạn sẽ cho nó cao hơn, và các bạn sẽ dựng cái hệ kệ các bạn đưa vào sau. Riêng cái chỗ ở bên dưới cái phòng giặt, ở bên dưới cầu thang như thế này, ở trong cái phần thiết kế chúng ta sẽ có một cái vách ngăn. Thì cái vách ngăn này thì các bạn có thể sử dụng cái architecture wall để các bạn có thể vẽ một cái tường nằm bên dưới cầu thang, và chúng ta sẽ dùng cái tường ví dụ như là 120 inch vữa tô. Chúng ta sẽ chọn lúc này, chúng ta sẽ dùng cái finish face exterior để chúng ta có thể là vẽ nó đi từ cái phần này đây,
nó đi từ cái này nó đi sang đến tận cái vị trí này. Còn sau này về phần nội thất thì chúng ta có thể là về hoàn thiện thì chúng ta có cửa ở đây hay là chúng ta dùng cái vách ngăn chia đó thì tùy theo cái thiết kế cuối cùng. Bây giờ mình thiết kế một cái tường nó đi từ đây qua đây đó. Thì trong cái phần 3D của chúng ta sẽ có một cái tường ở đây như này, và cái tường này á nó nằm ở bên dưới cái cầu thang, cho nên trong trường hợp này các bạn muốn chỉnh cái tường nằm bên dưới cầu thang nó bo theo đúng như này, thì sau khi các bạn vẽ xong cái tường đúng vị trí nhé, thì chúng ta sẽ dùng cái câu chuyện là edit profile, và sau đó thì chúng ta sẽ có thể sửa được cái biên dạng của cái tường, và chúng ta sẽ chọn công cụ pick line, chúng ta vẽ pick vào bên dưới cái cạnh của cái cầu thang như thế này đó. Rồi chúng ta có thể là pick tiếp cái cạnh này rồi, và sau đó chúng ta sẽ dùng công cụ trim này tr nhé, và chúng ta sẽ trim cái phần này với nhau, chúng ta sẽ trim cái phần này với nhau và tôi xóa bớt cái nét này đi. Thì sau đó chúng ta bấm finish thì chúng ta sẽ có được một cái tường nó nằm bên dưới cái cầu thang của chúng ta như thế này, và nó sẽ che cái không gian mà dành cho máy giặt máy sấy. Thì đây là cái cách chúng ta xử lý thông qua cái câu chuyện là đưa cái trang thiết bị vào bên trong. Và cái máy giặt cái máy sấy này nó có cái chữ, tất nhiên là cái chữ ký hiệu này thì nó nằm ở trong cái phần edit type. Các bạn vào trong phần edit type các bạn sẽ thấy là trong này nó có cái label là cái test dryer. Các bạn có thể là thay đổi cái này sang cái chữ tiếng Việt thì tùy ý các bạn. Ví dụ như các bạn đánh vào đây là máy sấy, nó bấm OK đó, thì nó sẽ đổi sang cái chữ máy sấy. Và cái phần máy giặt thì các bạn cũng có thể là đánh vào đây và các bạn sẽ thay đổi chữ washer sang máy giặt. Còn trong trường hợp mà các bạn không muốn dùng cái chữ này vì các bạn thấy nó chồng với nhau nó khó chịu đúng không? Thì chúng ta thiệt ra thì có một số cái thư viện nó cho phép chúng ta bật tắt cái thông số là label. Ví dụ như cái máy sấy này nó có một cái dấu tích là show label, nếu như các bạn không muốn thấy show label thì các bạn sẽ bấm vào đây là chúng ta sẽ không có thấy được cái chữ show label nữa. Còn đối với cái máy giặt chúng ta thử nhé, nếu như có thì quá tuyệt vời, nếu như có đây nó có hết, còn nếu như không có thì mình lại phải hướng dẫn các bạn can thiệp sâu vào trong cái family. Nhưng mà đây là nó có rồi thì thôi, chúng ta có thể là bỏ qua cái câu chuyện là vào trong can thiệp family nữa, vì nó có sẵn ở trong Revit 2025, nó có sẵn cái thông số ở trong này rồi, rất là tiện nha các bạn. Đây chúng ta sẽ có được cái mô hình như này. Rồi tương tự như vậy thì các bạn sẽ đi làm các cái trang thiết bị cho các không gian còn lại ở trong Revit. Có một cái khu vực mà nó tương đối là đặc biệt và nó cũng tốn công của các bạn một chút xíu, đó là cái khu vực bếp, là cái chỗ này. Thì cái khu vực bếp của cái nhà này, ví dụ chúng ta có một cái hình chữ L từ đây qua đây, cái tủ lạnh chúng ta nằm ở đây, chỗ này là cái máy, một cái máy rửa bát, còn cái phần này là cái phần tủ bếp. Thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Đối với cái phần tủ bếp thì đầu tiên các bạn sẽ vào trong menu Insert và các bạn Low Family rồi thì toàn bộ cái phần tủ bếp ở trong Revit, cái thư viện mặc định đó, nó gọi là Casework, và các bạn vào trong thư mục Casework này nó sẽ chia ra là Base Cabinet là những cái thư viện tủ dưới, Countertop là cái mặt bếp, Tone Cabinet là những cái tủ mà nó sẽ cao từ dưới sàn lên trên cái đỉnh của hệ tủ bếp, và Wall Cabinet là những cái tủ ở trên tường, cái tủ cao ấy. Thì đầu tiên chúng ta đưa vào đây là một cái countertop, tức là một cái mặt bếp. Thì bây giờ countertop ta đang cần một cái mặt hình chữ L thì các bạn sẽ search tìm cho mình một hình chữ L, ví dụ như thế này. Hình chữ L mà nếu như các bạn muốn thì nó có sẵn một cái bồn rửa thì cũng được, nhưng mà bồn rửa thường là bồn rửa đơn thì các bạn không thích lắm đâu, cho nên là mình sẽ lấy countertop mà nó có cái lỗ có sẵn ở đây thôi, là cái này nha. Còn ngoài ra có countertop dạng thẳng thì mình sẽ lấy cái, trong trường hợp này mình sẽ lấy cái này và không có vạt góc nha. Mình bấm open. Sau khi open xong thì mình dùng cái lệnh CM, mình sẽ dùng cái nút space để mình đưa cái mặt bếp này vào đúng vị trí. Thì đối với cái mặt bếp này á, nó sẽ có kích thước là chiều sâu 600mm depth, đồng thời á là nó sẽ trong cái phần edit type này thì do cái mặt bếp này nó cao theo tiêu chuẩn là 900, nhưng mà bây giờ chúng ta làm theo kích thước mà chúng ta hay dùng thì có thể là 84 hoặc 86 thôi. Trong trường hợp mà các bạn muốn làm khoảng 86, chiều cao mặt bếp khoảng 8 thì 860 thì chúng ta sẽ chỉnh vào đây 860, thì như vậy thì cái mặt này nó sẽ cách mặt này là 860, nó phù hợp với kích thước chúng ta hay dùng. Sau đó thì các bạn sẽ điều chỉnh cái chiều dài của các cái này theo đúng ý của các bạn. Ví dụ như các bạn sang bên này nha, các bạn có thể là từ đây chúng ta qua đến đây là chúng ta sẽ cần khoảng 1m7 rồi, từ đây qua đến đây thì chúng ta sẽ cần khoảng là
3m3, như vậy thì mình sẽ chỉnh tương ứng vào trong đấy. Cái này thì cái thông số này nó sẽ nằm ở trong, nó gọi là LAN 1 và LAN 2. LAN 1 chúng ta cần là 1m700 thì chúng ta sẽ đánh vào đây là 1m700. LAN 2 chúng ta cần là 3300 thì chúng ta sẽ đánh vào đây là 3300. Đối với lại cái phần lỗ đục ở trên cái mặt nền bếp như thế này thì nó sẽ quy định bởi cái sync location này, tức là cái vị trí của cái lỗ đục. Các bạn có thể nhìn thấy ở trên, chúng ta xem ở trên cái bảng mà 3D các bạn sẽ thấy rõ hơn. Đây, chúng ta có một cái mặt bếp mà nó có sẵn cái lỗ đục, ở bên dưới chưa có gì hết nha, ở bên trên nó cũng chưa có gì hết. Thì đây là cái câu chuyện của counter top, và chúng ta có thể chỉnh được cái vị trí của lỗ đục. Ví dụ sync location thì các bạn có thể giảm nó xuống là còn 800 thì nó sẽ lui vào đây, nó nằm ở vị trí này, hoặc là 800 hoặc 900. Rồi nó cách tường là bao nhiêu các bạn có thể chỉnh vào cái con số ở đây. Rồi depth của nó là ví dụ 450, các bạn sẽ đánh vào đây 450, và cái chiều dài của nó là 600 chẳng hạn như thế, thì các bạn sẽ đánh vào đây là 600 thì nó sẽ thay đổi theo. Thì đó là cái câu chuyện của countertop. Thì chúng ta vẽ cái tủ bếp, chúng ta sẽ vẽ cái này trước. Còn cái trên mặt bằng các bạn thấy cái nét này nằm ở đây là do cái family mặc định của Revit á. Cái nét này nét 2D nha, nó tự động nó nằm đây. Cái này muốn chỉnh sửa thì các bạn sẽ vào trong, can thiệp sâu hơn vào trong cái family của cái mặt tủ bếp thì các bạn mới can thiệp được, chứ còn về mặt hình học thì nó có rồi. Đây là cái ký hiệu thôi. Sau khi các bạn làm xong rồi thì chúng ta sẽ load family và chúng ta sẽ cho đi lấy một số cái base cabinet chúng ta đưa vào. Ví dụ như là ở dưới cái chỗ mà để chén rửa bát thì chúng ta sẽ có cái module này, thì chúng ta sẽ load nó vào. Đối với lại cái này các bạn load vào thì cái chúng ta sẽ search vào chữ base ở đây nhé. Thì tùy theo cái kích thước mà các bạn sử dụng mà các bạn sẽ bấm nó vào một cách tương ứng. Ví dụ như đây, và cái con trỏ chuột của bạn nó sẽ là cái mặt lưng của cái tủ, cho nên là các bạn có thể dùng con trỏ chuột các bạn đưa vào đây thì nó sẽ nằm ở cái vị trí như này. Đây là cái tủ bếp dưới mà rộng 900 và dành cho cái phần sink unit, tức là bên dưới nó thiết kế là phù hợp với lại cái bỏ cái bồn rửa đó. Thì chúng ta cứ thả vào đây, các bạn chúng ta cứ xếp dài vào trong cái vị trí này. Các bạn thích là 900 thì các bạn để vào đây 900, mà nếu các bạn muốn là cái tủ này nó là 1000 thì các bạn sẽ chỉ vào đây là 1000 đó. Đây. Và nhớ là con trỏ chuột là cái chỗ mà con trỏ chuột là cái chỗ mà các bạn sẽ áp vào tường như thế này, và các bạn sẽ có được cái module tủ ở bên dưới này. Cái module tủ này á, thì nó lại thiết kế cho cái việc mặt bếp của chúng ta là 900 cơ, nhưng mà bây giờ mặt bếp chúng ta nó đang là 860, cho nên là về mặt lý thuyết các bạn sẽ phải hạ cái chiều cao của cái tủ này xuống. Tức là cái chiều cao này nó đang là 860, nó trừ cho cái mặt bếp là 40 này, thì bây giờ chúng ta sẽ xuống thêm 40 nữa, chúng ta sẽ chỉnh cái này xuống 820 thì nó mới chính xác. Đây, cái tủ bếp nó nằm đây đó. Ở cái vị trí như thế này thì ở trong cái cấu kiện insert load family, ở trong cái phần tủ này nó có một cái cấu kiện nó gọi là filler, tức là một cái tấm để nó fill vào những cái chỗ dư cho chúng ta. Chúng ta có thể chọn cái filler này, đúng không? CM, và chúng ta sẽ lại tiếp tục là để cái filler này vào đúng cái vị trí như thế này. Đây là cái filler mà chúng ta có thể là đưa vào để chúng ta có thể lấp đầy vào cái phần dư. Tất nhiên cái filler này thì các bạn cũng chỉnh xuống cái cao độ nó xuống còn là 820 thì nó sẽ không bị tranh chấp lên trên này. Đấy. Và cái filler này thì nó có một cái đặc điểm là các bạn đối với là cái chiều rộng của cái tấm filler này thì các bạn có thể là đây, cái chỉ số chiều rộng này các bạn hãy tăng giảm thoải mái tùy theo cái chỗ các bạn muốn fill, chứ không cần phải chỉnh vào trong edit type. Và cứ thế thì các bạn sẽ đi lâu thêm một số cái family tủ dưới nữa, và các bạn sẽ ghép nó lại với nhau. Ví dụ như ở đây double door này, rồi các bạn lại đưa nó vào. Rồi các bạn muốn là nó dài rộng bao nhiêu thì vào trong cái phần edit type để chúng ta lắp ra được cái mẫu mã mà chúng ta mong muốn, đúng không? Ví dụ như thế này mình lắp tạm vào đây ha. Cái này chúng ta sẽ di chuyển nó vào sát tường nha. Rồi, và edit type cho nó, ví dụ như ở đây mình sẽ edit type nó xuống là 820 thôi, chẳng hạn như thế. Và để cho nhanh thì mình cũng copy cái này ra, gọi là tạm gọi mình copy nó ra một dây như thế này. Các bạn có thời gian tinh chỉnh thì các bạn sẽ làm cho cái tủ này nó đa dạng mục đích sử dụng hơn, phù hợp với thực tế hơn. Thì ở đây chúng ta sẽ có một cái dây tủ như này. Ở chỗ này nó còn dư một khoảng thì chúng ta cũng có thể là insert một cái family tủ nó hẹp hẹp một tí, ví dụ như là tủ 2 pin như thế này, hoặc là tủ toàn drawing như thế này, là ngăn kéo, hoặc là cái tủ như thế này single door ha.
Rồi mình cũng lắp nó vào CM nhé. Và tất nhiên là cũng phải edit time cho nó thấp xuống 820. Nhớ nha, 820 cộng với độ dày của countertop là 40 thì mới lên được cao độ 860 chúng ta mong muốn. Rồi mình để vô đây. Vô tình thì nó khớp khít rồi thì mình không cần phải dùng cái filler nữa. Còn nếu như mà nó chưa khớp thì mình phải dùng thêm cái filler vào cho nó đầy đặn của cái không gian này. Đây là cái mà hệ tủ dưới mình mới lắp. Thì tương tự như cái tủ dưới thì các bạn có thể lắp tiếp những cái tủ trên bằng cách là chúng ta sẽ low family. Bây giờ cái tủ ở bên trên thì chúng ta sẽ có là wall cabinet, và chúng ta sẽ có những cái tủ module tủ nằm ở góc, nằm ở bên như thế này, cánh kính hoặc là cánh đặc thì tùy các bạn thiết kế. Ví dụ như mình lấy cái cánh kính ra nhé, cánh kính ra và mình sẽ sau khi mà mình đưa vào rồi mình sẽ cho nó cm. Cm thì bây giờ đối với cái tủ trên thì các bạn phải tính toán xem là cao độ nó cần bao nhiêu. Ví dụ như từ dưới đất lên mặt tủ bếp này là 860, cộng thêm cái câu chuyện là từ cái mặt này lên trên khoảng 600 nữa thì chúng ta sẽ cần là 1460 lận. Thì chúng ta đánh vào đây là 1460 cái cao độ của tủ bếp này, và chúng ta cũng lại tiếp tục là đặt vào các cái vị trí này. Và nó sẽ nằm như thế này. Và các bạn có thể là ví dụ như là ở đây chúng ta có thể là align, align xong rồi chúng ta có thể copy ra. Các bạn có thể có lâu vào đây đa dạng cái loại tủ hơn thì các bạn làm nó sẽ phong phú hơn. Mình làm nhanh để minh họa và chúng ta sẽ có một cái dây tủ ở bên trên như thế này. Tương tự như vậy chúng ta tiếp tục là chúng ta làm cho cái dây ở bên này, đúng không? Đó. Chúng ta cũng có thể là ở cái vị trí tủ góc này chúng ta cũng có thể thử insert low family một cái, ví dụ như một cái tủ ở corner, cái dạng như là cái kiểu như thế này, corner, một cái tủ góc kiểu này chúng ta sẽ đưa vào trong cái vị trí của nó và chúng ta sẽ đánh vào đây như là 1460 rồi mình đặt vào trong cái góc này thử ha. Đây ví dụ như mình sẽ đặt vào trong cái góc tường này, nó sẽ nằm như thế này. Đó, rồi mình sẽ di chuyển cái này qua. Rồi thì chỗ này á, thì mình sẽ dư một chút. Mình sẽ kiểm tra bên 3D nhé. Cái tủ góc này mình sẽ bấm delete đi. Rồi những cái tủ này thì mình sẽ để di chuyển nó qua bên cái bên này. Tương tự như vậy thì mình sẽ di chuyển cái ong này qua đây, ví dụ như đây. Thì về cơ bản là mình có một cái mô hình cái tủ này, những cái tủ chỗ này thì có thể chúng ta xử lý bằng cách là chúng ta đưa tiếp cái tủ khác vô. Đối với cái tủ lạnh ở cái chỗ này thì như ban nãy mình có nói tủ lạnh và máy hút mùi thì các bạn có thể vào trong menu insert, tiếp tục vẫn là menu insert, chúng ta chọn là low family và chúng ta sẽ sang cái special equipment là những cái trang thiết bị đặc biệt domestic. Chúng ta vào trong cái phần mid range hay là cái gì đó thì chúng ta có thể lấy, ví dụ như ở đây các bạn muốn có một cái tủ lạnh là side by side hay là cái kiểu như này side by side kiểu như này thì các bạn có thể là lâu nó vào trong mô hình chúng ta đặt vào trong cái vị trí chúng ta mong muốn. Ví dụ như tủ lạnh ta đặt ở đây, đây là cái tủ lạnh nha. Đấy. Rồi chúng ta có thể di chuyển vào sát tường. Tất nhiên là về mặt thực tế thì nó không sát tường đâu, nhưng mà chúng ta có thể lắp vào đây để lên được cái mô hình như thế này. Rồi lại tiếp tục menu insert một cái máy rửa chén dishwasher, chúng ta đưa vào override. Rồi, chúng ta sẽ cm, chúng ta đặt nó vô đây, cm, chúng ta search chữ dishwasher ha, là cái này đó. Rồi, nó vẫn là đây, mình sẽ để nó vô đúng cái vị trí mà nó mong muốn là cái chỗ này. Các bạn có thể thấy là nó tự động nó cách tường một khoảng nha, vì yêu cầu kỹ thuật lắp đặt là như thế. Còn ở đây thì chúng ta mới quan tâm về vấn đề về mô hình 3D cho nó khớp thôi thì chúng ta cũng thể là đưa nó vào sát như này. Chúng ta sẽ có được cái máy rửa chén nằm ở đây, tủ lạnh nằm ở đây. Đối với lại cái bồn rửa với máy hút mùi thì mọi người cũng có thể vào menu insert low family. Chúng ta sẽ có là cái ví dụ như là đối với cái máy cái bếp thì chúng ta sẽ có cooktop ở trên này, hoặc là các bạn có thể vào trong cái 2N để chúng ta tìm
Ví dụ như chúng ta cũng có những cái thiết bị nằm trong high-end, ví dụ Rantop là cái máy hút xin lỗi, cái này là cái bếp nấu kết hợp với lại cái lò nướng. Chúng ta có cái hút này, đây là cái các cái chữ hút như này là các cái model máy hút mùi có ở trong này. Thì chúng ta cứ chọn cái máy hút mùi này, chúng ta có thể lắp vô CM, chúng ta sẽ lắp nó vào ví dụ như chỗ này là cái chỗ mà chúng ta tính là nấu bếp thì chúng ta sẽ lắp nó vào đây đó, và chúng ta sẽ di chuyển cho nó đúng cái vị trí giao cắt với lại cái bức tường một chút xíu, không di chuyển qua đây đó. 3D chúng ta sẽ có được một cái máy hút mùi như này, và chúng ta sẽ đưa lên cái máy hút mùi ở đúng cái vị trí của nó. Ví dụ chase hay của nó tầng 1 ở đây thì chúng ta sẽ cho nó lên là ví dụ như máy hút mùi này cao độ chúng ta lắp đặt là khoảng 1.600 đây ở cái vị trí này. Thì cái phần chase hay là cái phần ống bên trên các bạn muốn nó dài ngắn đến trần bao nhiêu thì các bạn sẽ chỉnh vào trong này. Tất nhiên là chỗ này khi chúng ta đưa cái máy hút mùi vào thì chúng ta cái tủ này có khi chúng ta phải bỏ đi không, và chúng ta sẽ phải là cân chỉnh lại vị trí của nó. Ví dụ như là AL, nếu các bạn cân chỉnh vị trí bằng cách là các bạn di chuyển bố cục cái này, hoặc là các bạn chỉnh kích thước của các cái ong trang thiết bị. Ở đây thì mình chọn cách nhanh nhất để minh họa cho các bạn, cho nên mình sẽ align các cái vị trí của các cái tủ kệ này với nhau nha. Đó. Thì mình sẽ có một cái khu vực nấu như này, và lại tiếp tục insert low family, mình lấy một cái cooktop vào, tức là một cái bếp nấu vào. Cooktop có thể là gas hoặc là có thể là electric là bếp điện nhé. Đây, nếu mình lấy cái bếp điện như thế này mình thả vào thì mình sẽ cho là CM. Đối với cái bếp điện thì nó lại có một cái đó là nó place on wood plan hoặc là place on face, thì chúng ta có thể là lên trên cái phối cảnh ta đặt nhiều khi nó dễ hơn. Chúng ta sẽ đặt ở trên phối cảnh thì nó nhận cái bề mặt của cái cooktop này, nó sẽ dễ hơn các bạn đặt ở trên cái mặt bằng, và sau đó thì chúng ta sẽ quay lại mặt bằng để chúng ta có thể điều chỉnh cái vị trí của nó. Chúng ta có thể dùng lệnh align để align cái trục giữa của cái hút này với lại cái trục giữa của cái này, chúng ta khóa lại để bảo đảm là khi chúng ta di chuyển một cái thì những cái còn lại sẽ di chuyển theo. Còn về chiều dọc nó nằm đây, thì cơ bản là chúng ta có một cái model bếp tương đối hoàn chỉnh nha. Còn cái bồn rửa thì cũng là insert thôi. Nếu như các bạn cảm thấy chưa ổn thì bạn có thể xem thêm. Chúng ta có thể là insert và chúng ta sẽ đi tìm một cái và trong cái phần plumbing nha. Và plumbing thì chúng ta vào trong cái phần architectural equipment fixture, chúng ta vào trong cái phần sink này. Đây, sink cũng có 2D, nó không có dùng nha. Chúng ta sẽ chọn cái sink 3D mà nó có 3 ngăn này chẳng hạn như thế. Đây, phù hợp với gia đình, chúng ta có thể lắp vào tầng 1 CM. Đây, và chúng ta có thể lắp vào cái vị trí chúng ta mong muốn. Ví dụ như là khoảng cái này thì có vẻ là hơi to đây, hơi to so với cái vị trí của cái bồn này. Chúng ta thử xem ở trong phần edit time này có cái khoảng cách nhỏ hơn được không? Có, thì chúng ta có thể là cho nó nhỏ lại. Tất nhiên là cái này các bạn phải căn cứ vào catalog thực tế nha. Ở đây mình sẽ cho nó xuống còn 900. Mình bấm OK nha. Thì nó sẽ nhỏ lại kiểu như thế này. Thì mình có được cái mô hình nó đầy đủ như này. Đây là cái bồn rửa mà mình đã đặt nó vào. Và cái bồn rửa này có vẻ nó hơi bay thì các bạn kiểm tra xem là counter height của nó đang là 900 thì counter height của mình đang là 860, thì mình sẽ chỉnh nó xuống thì nó sẽ tụt xuống như thế này. Và về phần cái lỗ đục này thì lúc này chúng ta sẽ chọn cái lỗ đục ở tầng 1, và chúng ta sẽ bắt đầu là chúng ta sẽ di chuyển cái lỗ đục nó ra ở đây. Rồi. Cơ bản thì chúng ta sẽ được một cái lỗ đục. Khi mà các bạn di chuyển cái lỗ đục bằng các cái mũi tên thì các bạn sẽ có được cái này. Cái cạnh này nó còn hơi to đúng không? Thì chúng ta sẽ lại tiếp tục chọn cái cooktop này và chúng ta sẽ chỉnh cái cạnh này nó về sát cái này một tí. Nhìn 3D kiểm tra lại nó được một chút xíu là chúng ta đạt yêu cầu. Đây là cái mà chúng ta vừa mới làm xong, rất là nhanh nha các bạn. Cái thư viện nó có sẵn rồi. Cái công tác chúng ta lắp vào thì chỉ gọi là mà tính chất là kiên trì và lắp dựng chỉnh sửa thông số thôi, thì các bạn sẽ có một cái mô hình bếp nó cơ bản như thế này. Và đây là toàn bộ cái không gian mà chúng ta vừa mới làm này. Và cứ như thế thì các bạn sẽ lắp thiết bị cho tầng 2, tầng 3
theo cái cách mà mình đã trao đổi nha, chỉ có mất công nhất là cái chỗ cái khu vực bếp thôi, và cái cụm từ plumbing cho các thiết bị ở trong nhà vệ sinh nó hơi là lạ với các bạn thôi. Còn lại thì chỉ cần kiên trì tìm đủ đồ lắp vào là được nha.